Chỉ sau hơn một tháng kể từ lần đầu mình ghé Long Triều để thưởng thức tiệm sắm, thì nhà hàng đã chính thức nhận được một sao Michelin lần thứ hai trong năm 2025. Và lần này, mình muốn trải nghiệm Long Triều ở một góc nhìn chuyên sâu hơn thông qua hai thực đơn mà nhà hàng thiết kế để đánh dấu cho thành tích mới nhất của mình, đó chính là menu ngàn sao lấp lánh và nếm thử. Đây là hai set menu được cho là thể hiện những gì tinh túy nhất, không chỉ về mặt nguyên liệu mà còn là kỹ thuật chế biến đỉnh cao từ chính bếp trưởng của nhà hàng là Hoàng sư phụ. Mình đã thử hết tổng cộng là 18 món tại đây, quy tụ dàn nguyên liệu thượng hạng từ hải sâm, vi cá, yến xào cho tới các loại nấm quý. Và dĩ nhiên, giá thành của bữa ăn này chắc chắn là cũng không hề rẻ. Các bạn có đoán được là bao nhiêu không? Và chất lượng bữa ăn liệu có xứng đáng với số tiền bỏ ra? Mình xin mời mọi người cùng xem và thưởng thức hai set menu này cùng với mình nhé. Thân chào các bạn đã trở lại với Chef Cooking and Sharing. Hiện tại thì mình đang có mặt trước cổng chính của tòa nhà Times Square, nằm ở trên đường Nguyễn Huệ. Và do Long Triều là nhà hàng mà mình đã có review rồi, nên về phần đường đi, không gian chi tiết thì mình xin phép sẽ không đề cập nữa ha. Nếu đây là lần đầu mà các bạn xem video của mình thì mình sẽ tóm tắt gọn. Long Triều là một nhà hàng Quảng Đông hạng sang, nằm ở tầng 4 của tòa nhà Times Square và được vận hành bởi hệ thống khách sạn 6 sao The Reverie Sài Gòn. Trong lần đầu tiên mà mình tới đây thì mình đã thử trước phần menu tiệm sắm của nhà hàng. Các bạn có thể xem thêm, đó cũng là một trải nghiệm cực kỳ đáng giá với mình. Còn lần này mình trở lại là để hoàn thiện tiếp những gì mà mình chưa được khám phá ở lần trước. Đó chính xác là những món ăn được tuyển chọn và thiết kế dựa trên một thực đơn riêng, theo đúng tinh thần của một nhà hàng đạt sao Michelin. Ngày trước thì mình chỉ nghe tới thực đơn ngàn sao lấp lánh thôi, nhưng hôm nay mình ghé thì các bạn còn tư vấn cho mình thêm một sự lựa chọn nữa, có tên là thực đơn nếm thử. Mình nghĩ là vẫn như mọi khi, mình sẽ chọn cả hai luôn. Hai vợ chồng mình có thể share nhau và cân đối để quý khán giả sẽ có một cái nhìn tổng quan nhất. Và sau khi mà chốt món, chọn trà xong rồi thì các bạn nhân viên sẽ tiến hành setup thêm dao nĩa cho mình. Về phần trà thì mình chọn Long Tỉnh, vì ở Long Triều họ pha trà Long Tỉnh rất khéo, nhiệt độ nước là vừa phải, uống nghe thoảng hương trà, ngọt hậu và không chát, nên nó rất thích hợp để khởi đầu cũng như là kết thúc một bữa ăn. Ở bữa trưa hôm nay thì thực đơn của mình sẽ bắt đầu với 3 món là sứa trộn mè, xíu mại trứng cá tầm và tàu hũ ki cuộn. Ở thực đơn của vợ mình sẽ bắt đầu với 2 món là xá xíu sốt mật và chả giò cá tuyết. Xét về tính truyền thống thì rõ ràng các bạn cũng thấy là phần khai vị của mình nó đặc trưng hơn. Đây chính xác là một lời giới thiệu ẩn dụ từ 3 phong cách chính, hình thành nên trường phái ẩm thực Quảng Đông là Triều Châu, Quảng Châu và Khách Gia. Gỏi sứa là món khai vị yêu thích trong các bữa tiệc của người Tiều, xíu mại là biểu tượng đủ đầy của người Quảng và tàu hũ ki cuộn cải là sự mộc mạc nhưng đậm đà trong thói quen ăn uống của người Khách Gia. Đầu tiên thì mình sẽ thử trước phần gỏi sứa, được nhà hàng sắc sợi to và dài. Bên trên là họ có rắc thêm mè, còn phần gỏi thì mình nghe có mùi giấm và dầu mè bổ sung, nên hương vị chủ đạo khi ăn vẫn là mùi thơm nhẹ béo của mè thôi. Hậu vị sẽ là vị chua dịu, còn sứa sẽ có độ giòn dẻo và gần như là không có vị riêng. Nó chỉ đóng vai trò như là một phần nền trữ nước, trung chuyển vị chua, ngọt mát đi khắp khoang miệng của người ăn, giúp cho bữa ăn khởi đầu được mướt hơn nhưng khẩu vị vẫn sạch và tươi mới như lúc ban đầu. Chuyển sang món khai vị thứ hai là xíu mại trứng cá tầm, thì ở lần này mình hoàn toàn ủng hộ nhà hàng đã giữ cho mình một viên xíu mại khô đúng kiểu Quảng Đông, không có cho thêm nước sốt như lần trước. Bên dưới thì họ vẫn để trống phần đáy, nhưng mình nghĩ là không cần, vì lá hoành thánh ở Long Triều vốn dĩ là cũng mềm mịn và dễ tan hơn so với nhiều nơi khác. Còn ở bên trên thì có trứng cá tầm ha. Cái này theo mình là cũng rất hợp lý luôn, nó thật sự phù hợp với phần nhân xíu mại của nhà hàng, được phối trộn từ các nguyên liệu theo như mình đoán là thịt nạc quết, tôm và bào ngư sắc nhỏ. Nên xét về độ ngọt nước, hương thơm hải vị có thể nói là rất cao. Tôm thịt được cắt miếng to nhưng khi nhai không có bị rời rạc, và chấm với nước tương của Long Triều, ăn phải nói là rất thấm, quyện và thơm. Đi tiếp sang món khai vị thứ ba là tàu hũ ki cuộn. Ở món này thì mình đánh giá cao nhất là cách trình bày. Họ hấp nhưng tàu hũ ki nó không có bị trương. Bên ngoài thì sốt nước tương, bên trong thì có cải mặn, nhưng khi cắn vào mình không có nghe mặn nhiều mà ngược lại là một độ giòn mát và ngọt cải, giống như là mình đang ăn một cuộn bò bít chay, nhưng có hương thơm từ tàu hũ ki và đậu nành lên men. Nói một cách tiêu chuẩn kép thì nó vừa đậm đà và cũng vừa thanh đạm các bạn.
Và nếu phần khai vị của mình nó mang tính hàm ý và truyền thống thì ở thực đơn nếm thử, chúng ta sẽ được tiếp cận bữa ăn theo phong cách hiện đại và thẳng thắn hơn. Mình sẽ có một cuốn chả giò nhân cá tuyết được chiên ráo dầu. Do mình là người ăn sâu nên độ giòn lúc này đã bị giảm. Còn vợ mình ăn trước, lúc mà nó còn nóng thì khen là cuốn chả giò này rất xốp, thơm cá và ngọt tôm. Ở phần xá xíu thì cả hai vợ chồng mình đều cho là bình thường, nó đã được gia giảm bớt mùi rượu và thay vào đó là lớp sốt mật được áo mỏng, nên khi ăn bên cạnh gia vị truyền thống thì mình còn nghe được một chút mùi thơm tương tự như caramel. Và lượt lên món thứ hai sẽ là các món súp. Tại phần này về mặt hình thức thì mình cho là cả hai menu đều có tính độc đáo riêng. Với ngàn sao lấp lánh thì sẽ là vi cá trộn cua, ăn kèm với súp thượng canh. Còn menu nếm thử thì sẽ là canh bong bóng cá, tìm với hoa trùng thảo và thịt ốc biển. Thơm lắm các bạn, lần đầu tiên mà mình được ăn vi cá theo kiểu xào khô như thế này. Cái hương thơm là rất đặc biệt, mình cũng không biết phải diễn tả nó như thế nào. Nhưng cái hương thơm trong phần vi cá và chén nước súp gần như là tương tự nhau. Vi cá thì có đậm một chút mùi áp chảo, còn súp thượng canh sẽ có vị ngọt mặn kéo dài. Hình như là còn có một chút mùi hải sản khô nữa, mình không chắc, nhưng độ đậm và đầm khi húp muỗng đầu tiên là rất êm. Còn đây là dĩa vi cá trộn thịt cua ha. Thành phần nguyên liệu cũng chính là tên gọi của món ăn, chỉ có vi cá và thịt cua thôi, ăn phải nói là rất sang. Sợi vi cá thì mình thấy tuy được áp chảo đó, nhưng khi gắp, khi nhai thì mình vẫn cảm nhận được một cái độ mềm mướt khá tốt. Cua là cũng được hấp tươi và xé nóng tại chỗ luôn, nên các bạn ăn cái thớ thịt của nó ngọt và suông mềm rất là tự nhiên. Món này thì nhà hàng còn có phục vụ chung với một chén giấm đỏ, tác dụng của nó là làm sắc nét thêm vị ngọt và giảm bớt vị tanh của hải sản. Nhưng ở đây mình nghĩ là không cần, các bạn có thể cho thêm một vài giọt nếu muốn, nhưng coi chừng gắt ha. Cách mà mình thích nhất vẫn là chan thêm một chút nước súp thượng canh. Lúc này thì vi cá nó sẽ mềm trở lại, quyện với thịt cua tươi, mình ăn chậm chậm và cảm nhận phần lưỡi của mình, nó như là muốn tan theo luôn các bạn. Trong khi đó ở phần thực đơn nếm thử là canh bong bóng cá, chất súp nền cơ bản thì vẫn sẽ là nước thượng canh. Tuy nhiên phần này do là được nấu chung với một số nguyên liệu khác nên nó sẽ có thêm hương thơm từ ốc, độ dẻo béo từ bong bóng cá và vị ngọt nó sẽ đa tầng hơn một chút. Do là các thành phần ốc, hoa trùng thảo và bong bóng cá mỗi thứ nó đều có một chất ngọt riêng. Và ở lượt lên món thứ ba, thường thì ở lượt này các món ăn trọng tâm sẽ được mang ra. Mình nghĩ là Long Triều cũng vậy. Cách thức lên món mình thấy là trịnh trọng hơn, trình bày cũng điệu đà hơn, với hai món ăn cho cả hai thực đơn đều là những nguyên liệu thượng hạng như nấm kim nhĩ, tôm sú lớn, hải sâm, gan ngỗng và được trang trí theo một kiểu cách rất là hoàng gia, quý phái. Đây là phần của vợ mình, hải sâm nhồi tôm sú giác vàng. Còn đây là phần của mình, tôm xào nấm kim nhĩ và măng tây. Cái phần màu vàng đặt trên thân tôm chính là nấm kim nhĩ đó các bạn. Một loại nấm quý có tác dụng dưỡng nhan vì nó rất giàu collagen. Và ở đây nhà hàng sẽ cho mình ăn với tôm sú biển, được xào ráo với một lớp sốt mỏng, gần như là không có gia vị bổ sung, mà nó chỉ ánh lên một chút mùi áp chảo thoảng qua. Hương vị chủ đạo vẫn là thịt tôm tươi, săn chắc nhưng vẫn giữ được một độ ẩm rất cao bên trong. Và khi ăn chung với nấm kim nhĩ, mình sẽ được tiếp thêm một độ béo giòn, giống như là mình đang ăn một loại mỡ sụn của động vật, nhưng nó thanh hơn, tan nhanh và không ngán. Còn với món hải sâm nhồi tôm sú của vợ mình thì lại là một trải nghiệm hoàn toàn khác. Ở đây nhà hàng đã sử dụng tổng cộng là 3 nguyên liệu cao cấp để tạo nên 4 tầng khẩu cảm khác nhau là hải sâm, tôm sú và gan ngỗng. Với hải sâm thì họ chiên giòn và đính với một lớp bột xù ở bên trên để tạo độ giòn dẻo. Tôm sú thì được quết dai và gan ngỗng thì họ sẽ giấu ở bên trong để khi mình cắn vào, cái độ béo bùi từ gan ngỗng nó sẽ đánh ngược ra, quyện lấy phần nhân tôm và thấm với một chút nước sốt hành bò rô, tạo nên một tổ hợp hương vị tuy đa dạng nhưng có sự nhất quán rất cao. Ai mà thích gia vị đậm hơn thì có thể chấm chung với sốt chua ngọt. Còn nếu mà các bạn vẫn muốn giữ sự nhẹ nhàng thì mình hãy chấm chung với một loại sốt mà mình nghĩ là sốt dầu hào. Ở lượt lên món này thì bếp trưởng của Long Triều là Hoàng sư phụ cũng có ra hỏi thăm mình về các món ăn. Mình có chúc mừng ông về ngôi sao thứ 2 và thật sự hôm nay quả thật là một trải nghiệm nâng tầm. Ở các món ăn còn lại sẽ là một danh sách mang tính chất khứ hồi. Có đi thì phải có về các bạn. Và khi về thì trong thực đơn của Long Triều, họ sẽ cho mình ăn những món có độ đạm cao để đảm bảo được no. Nhưng bên cạnh đó, họ sẽ lược bớt đi yếu tố dầu mỡ để chuẩn bị cho giai đoạn tráng miệng.
Đối với thực đơn của mình, món ăn kế tiếp sẽ là cá mú hấp kỳ lân. Tiếp theo sau là cải trần nước cháo và cơm chiên kim ngân. Còn bên thực đơn nếm thử của vợ mình sẽ là củ cải trần canh gà, bò xào hành boro và cơm gạo lứt cua tuyết. Cả ba món ăn này ở cả hai thực đơn đều có những món thịt cá, món chuyển vị và món no. Như trong thực đơn của mình, cá mú hấp kỳ lân sẽ đóng vai trò là một món hoàn thiện lượng đạm cho bữa ăn. Thịt cá mú rất ngọt, dai, miếng phi lê cũng dày và lớn nên mình đoán là con cá này không dưới 3 kg đâu. Cơ thịt cũng rất là săn luôn. Mình lấy muỗng sắn thì được chứ dẻ bằng đũa là hơi khó nha. Một điểm thú vị nữa mà mình phát hiện là trong món bò xào hành boro, miếng thịt bò ở đây được họ cắt dọc thớ các bạn. Xét về cơ bản thì thịt bò không ai đi cắt dọc thớ hết, nhưng tại đây nhà hàng họ muốn khoe mình về kỹ thuật làm mềm ha. Cắt dọc nhưng cắn vẫn đứt dễ dàng. Ở bên trong là họ còn có đưa vào một lượng nước sốt rất sâu, ăn nó mềm bò, ngọt nước và thơm đậm mùi tiêu với ớt chuông. Về cải trần nước cháo hay là củ cải trần canh gà thì chắc là mình sẽ không nói nhiều, vì hương vị ở cả hai món này đều theo kiểu thanh đạm dưỡng sinh, nó như là một nhịp nghỉ để cân bằng giữa các món ăn trước đó thôi. Và cuối cùng là cơm, mình đánh giá rất cao món cơm gạo lứt của nhà hàng, đặc biệt là ở sự kết hợp giữa hai nền ẩm thực Đông Tây, bên trong là gạo lứt có lẫn cơm giòn, bên ngoài là sốt tôm hùm và bên trên là cua tuyết. Cơm giòn thì giúp gạo lứt ăn vui miệng hơn, sốt tôm hùm thì cấp ẩm và tăng tính ngọt dẻo, thịt cua tuyết thì cũng rất tươi. Còn về cơm chiên kim ngân thực ra là một loại cơm chiên trứng với tôm thịt thôi các bạn. Nhưng ở đây hình như là họ có chiên bằng mỡ heo và gạo ủ qua đêm, nên cái hương vị khi ăn rất là hoài cổ. Đoạn kết là phần tráng miệng thì nhà hàng sẽ phục vụ mình hai món là chè hạnh nhân lòng trắng trứng và bánh nếp cuộn xoài tươi. Bên thực đơn nếm thử thì sẽ được tới 3 món luôn, là dương chi cam lộ yến xào, bánh đậu đỏ cốt dừa và bánh tà yến. Trong đó hai đứa mình đều mê món dương chi cam lộ, có cốt xoài tươi rất thơm. Bên cạnh bột bán và tép bưởi thường thấy thì nhà hàng còn có đưa vào một chút yến xào với hương cam quýt. Nhưng nó chỉ thoáng qua thôi, vừa đủ để giúp mình tỉnh táo sau một bữa ăn no. Về chè hạnh nhân lòng trắng trứng thì cũng dễ ăn ha. Mình nghĩ là ai không thích ăn loại chè này cũng sẽ chịu được mùi hạnh nhân ở đây, vì nó khá nhẹ và một phần đã được trung hòa tốt với lòng trắng trứng. Và kết lại, sau cả hai lần ghé ăn, trải nghiệm từ tiệm sắm cho tới các món tiệc, thì mình thấy Long Triều trước hết là một nhà hàng có một dịch vụ ổn định và tuyệt vời. Họ có một đội ngũ nhân viên chuyên nghiệp, một bếp trưởng đẳng cấp về ẩm thực Quảng Đông. Và ở cả hai thực đơn mà mình thưởng thức, mặc dù là mức giá có chênh lệch, nhưng không đồng nghĩa với việc cái này tốt hơn cái kia, mà chính xác là nó phù hợp với ai. Nếu các bạn muốn tìm về hương vị truyền thống, hãy chọn Ngàn Sao Lấp Lánh. Nếu các bạn thích ẩm thực fusion, dễ tiếp cận, hãy chọn thực đơn nếm thử. Trong lần này thì mình còn có tham quan thêm hệ thống phòng riêng của nhà hàng. Nói chung là rất sang và đẹp, có toilet riêng luôn. Nếu có dịp thì mình cũng sẽ trải nghiệm thêm. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất. Review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại.